Tớ đang ngủ thì mơ thấy thần tài luôn. Ông hỏi tớ muốn nhận tài vận hay là gấp đôi cho người khác. Tớ chẳng do dự gì, chọn gấp đôi cho chồng luôn. Khi tỉnh dậy, tớ vui vẻ kể tin tốt này cho anh ấy. Ai ngờ anh ấy quay lại tát tớ một cái rõ kêu. Tiếng tát nặng nề vang lên. Anh ấy làm tớ ngẩn tò te luôn. Anh run run chỉ vào tớ. Sao lại cho anh? Cậu tự nhận là được rồi. Sao phải gấp đôi cho anh chứ? Anh ấy gầm lên. Quần áo cũng chẳng buồn mặc. Vội vã chạy ra khỏi nhà. Tớ ôm mặt nóng rát. Nước mắt cứ thế tuôn rơi. Đây là lần đầu tiên anh ấy đánh tớ. Không ngờ lại vì chuyện này. Hôn nhân của tớ với anh ấy luôn ngọt ngào lắm. Dù anh ấy từng kết hôn lần 2, nhưng điều đó chẳng ảnh hưởng tình yêu của tớ, nên lần này mơ thấy thần tài. Tớ chẳng nghĩ ngợi gì, gửi tài vận cho anh ấy luôn. Tớ không hiểu sao anh ấy lại tức giận thế. Thậm chí còn đánh tớ vì chuyện này. Rồi sao lại không mặc quần áo? Đã vội chạy đi đâu chứ? Đột nhiên tớ nhớ ra một chuyện. Khi anh ấy biết tớ gửi tài vận gấp đôi cho anh, trong mắt anh lộ rõ vẻ sợ hãi không giấu nổi. Sáng hôm sau, cửa nhà bị đạp tung. Mẹ chồng hùng hổ xông vào. Liệu Như Yên, đồ không biết xấu hổ, ra đây cho tôi. Tớ run bắn lên. Nhận ra đó là giọng mẹ chồng ở quê. Chị Quách Phân. Tớ vội chạy xuống lầu. Nhìn thấy ngay chị Quách Phân mặt đầy giận dữ. Và anh ấy với tay quấn băng trắng. Anh ấy bị thương rồi. Nhưng chưa kịp hỏi han gì, tớ đã bị mẹ chồng đạp ngã nhào. Con nhỏ này, mày dám hại con trai tao ra nông nỗi này. Anh ấy mặt lạnh tanh. Nhìn tớ không chút cảm xúc. Nhưng tớ chẳng biết mình sai ở đâu. Mẹ, rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Nghe tớ hỏi, chị Quách Phân càng nổi điên. Chị cầm cái cốc đập lên đầu tớ. Đập đến mức đầu tớ đầy máu. Anh ấy thở dài. Can mẹ chồng lại. Như Yên, sở dĩ cậu mơ thấy thần tài là vì tài vận đó anh đã đặc biệt mời về cho cậu. Anh tìm thấy cao tay xem qua. Chỉ khi cả hai vợ chồng cùng thịnh, tài vận mới ngày càng lên. Nên anh tốn nhiều tiền mời tài vận cho cậu. Nhưng không ngờ, cậu lại chọn gửi tài vận cho anh. Nó được mời theo ngày sinh của cậu. Tài vận ấy không hợp với anh. Đến tay anh thì thành gấp đôi tai họa. Nhìn tay anh này, là do tai họa gây ra đấy. Nghe xong, tớ vừa xót vừa tủi. Bỏ tới ôm chân anh ấy khóc. Chồng ơi, em xin lỗi. Em không cố ý đâu. Anh ấy chậm rãi nói. Giờ thì đại sư đã tạm chế ngự tai họa trên người anh. Nhưng cần sự giúp đỡ của cậu để xóa bỏ hoàn toàn. Tớ gật đầu lia lịa. Vì chồng, em sẵn sàng làm mọi thứ. Chị Quách Phân hừ lạnh. Coi như mày còn chút lương tâm. Nếu không gột sạch tai họa cho con trai tao, mày đừng hòng yên thân. Chị Quách Phân dẫn tớ vào phòng. Trang trọng đặt tượng thần tài lên bàn. Trên hai tay thần tài, viết ngày sinh của tớ và anh ấy. Rồi chị dùng kim đâm vào ngón giữa của tớ. Nhỏ 7 giọt máu lên đầu tượng thần tài. Cuối cùng, chị ép tớ quỳ xuống. Dập đầu 7 cái trước tượng. Mỗi lần dập đầu, tớ phải nói, Liệu Như Yên tự nguyện giúp chồng gửi tài, xua tai. Làm xong hết, chị Quách Phân mới nở nụ cười trên gương mặt già nua. Mày cứ làm thế này mỗi ngày 2 lần, 8 giờ 20 phút sáng tối. Liên tục 7 ngày, thì mọi chuyện sẽ xong. Anh ấy lại gần, sờ vết thương trên trán tớ. Anh này nói, Như Yên, tối qua anh không nên đánh cậu. Giờ mạng anh nằm trong tay cậu đấy. Tớ mềm lòng, nắm chặt tay anh ấy. Yên tâm, em nhất định giúp anh xua tan tai họa. Tay anh ấy bị thương nặng lắm. Phải điều trị ở bệnh viện một thời gian. Nhưng anh không chịu nói ở bệnh viện nào. Giờ chuyện cậu làm mới là quan trọng nhất. Đừng phân tâm. Tớ gật đầu thật mạnh. Không hỏi thêm nữa. Suốt 6 ngày liền, tớ làm đúng theo lời chị Quách Phân dặn. Sáng tối mỗi lần một nghi thức. Sáng ngày thứ 7, làm xong nghi thức, tớ đến chùa gần nhà cầu phúc cho anh ấy. Vào chùa rồi, tớ nghe được cuộc trò chuyện của một cặp vợ chồng dẫn theo con. Hôm nay là ngày cuối cùng rồi. Cậu nói xem, cậu ta có làm đúng giờ mỗi ngày không? Người đàn ông cười ngây ngô. Yên tâm, con ngốc đó dù có kề dao vào cổ,
cũng sẽ hoàn thành nghi thức. Nhưng con nhỏ này ngốc thật. Ai gặp thần tài gửi tài vận, chẳng kịp tự nhận, cô ta lại chọn gấp đôi cho tớ. Nghe vậy, tớ sững sờ nhìn anh ta. Vì người đàn ông đó chính là chồng tớ. Nhưng anh ấy đáng lẽ đang ở bệnh viện chứ. Tớ lấy điện thoại gọi cho anh ấy. Nhưng ngay giây sau, tớ thấy anh ta nhấc máy. Đã bảo anh đang ở bệnh viện, không tiện nghe điện thoại. Đừng gọi nữa. Anh ấy cúp máy, ôm người phụ nữ, dắt đứa trẻ lên xe bên đường. Hình ảnh hoàn hảo về anh ấy trong ký ức tớ vỡ tan. Tớ tối sầm mắt, suýt ngã quỵ xuống đất. Đúng lúc ấy, một đạo sĩ da cau mày bước tới. Kỳ lạ, rõ ràng dương thọ đã hết. Sao vẫn còn sống? Này thí chủ, gần đây cô có gặp chuyện lạ gì không? Tớ hoảng hốt nắm tay đạo sĩ, kể chuyện mơ thấy thần tài tối đó. Đạo sĩ suy nghĩ một lúc, hỏi tớ, thần tài đó trông thế nào? Tớ cố nhớ lại, mô tả hình dáng thần tài trong mơ. Kể cho ông nghe. Đạo sĩ nghe xong, nhếch môi cười lạnh. Đây đâu phải thần tài, rõ ràng là lệ quỷ giả dạng. Hơn nữa, thứ nói cho cô nhận không phải tài vận, mà là tai họa. Nhớ lại vẻ hoảng sợ của anh ấy tối đó, tớ biết đạo sĩ không nói dối. Đạo sĩ vuốt râu, nhìn tớ mấy lần. Nếu ta đoán không sai, lệ quỷ đó cũng do chồng cô mời đến nhập mộng. Nếu cô nhận tai họa, sẽ lập tức mất mạng vì tai nạn. Hesi, rõ ràng là vợ chồng một nhà, sao lại làm chuyện độc ác thế chứ? Nghe vậy, tớ như chết lặng. Không hiểu sao anh ấy muốn hại chết tớ. Xưa yêu anh ấy bao nhiêu, giờ đau lòng bấy nhiêu. Trong cơn đau đớn, tớ chợt nhớ ra một chuyện. Ngày cưới, anh ấy mua cho tớ một gói bảo hiểm lớn. Lúc đó tớ đắm mình trong hạnh phúc, chẳng nhận ra điều gì bất thường. Giờ nghĩ lại, mồ hôi lạnh toát ra. Nếu tớ nhận tai họa từ lệ quỷ, chết vì tai nạn, anh ấy sẽ là người duy nhất hưởng bảo hiểm. Càng nghĩ tớ càng sợ, chỉ muốn bỏ trốn ngay lập tức. Đột nhiên tớ nhớ ra nghi thức xua tai mà chị Quách Phân bắt tớ làm. Tớ vội kể hết cho đạo sĩ, kể rõ mọi chuyện từ đầu đến cuối. Ông trừng mắt thật to, râu ông run lên bần bật. Dám dùng tà thuật hại người kinh khủng thế này. Tượng thần tài cậu thờ chính là lệ quỷ trong mơ đấy. Nghi thức đó dùng dương thọ của cậu để xua tai họa cho chồng. Giờ đã là chiều ngày thứ 7 rồi. Thời gian của cậu không còn nhiều nữa. Mau về nhà ngay. Phá hủy tượng đó trước 8 giờ 20 phút tối nay. Đạo sĩ già hốt hoảng thúc giục. Tớ liếc nhìn đồng hồ. Đã 7 giờ tối rồi. Tớ vội vã chạy về nhà. Nhưng phát hiện ra chị Quách Phân và anh ấy đứng im trong bóng tối, mặt không cảm xúc, trông như hai bức tượng kỳ quái. Chị Quách Phân cười nham hiểm. Con dâu ngoan của mẹ. Giờ bắt đầu nghi thức cuối cùng đi nào. Tớ gượng cười, làm bộ nịnh nọt nói với chị Quách Phân. Mẹ, giờ vẫn còn chút thời gian. Hay để con đi vệ sinh cái đã, rồi quay lại làm nghi thức nhé. Chị Quách Phân đảo mắt. Hôm nay là ngày cuối cùng đấy. Đợi một chút thôi. Chẳng lẽ nghẹn chết mày được. Dù có tè ra quần, cũng phải làm nghi thức cho tao trước. Chị ra hiệu bằng mắt. Anh ấy đứng chắn trước cửa phòng ngủ. Tớ liếc nhìn đồng hồ treo tường. Còn chưa tới 5 phút nữa là 8 giờ 20 phút. Chị Quách Phân sợ tớ chuồn mất. Đôi mắt sắc lẹm dán chặt vào tớ. Kim phút trên đồng hồ vừa chạm mốc 20. Giây sau, chị Quách Phân nở nụ cười tê tét, kéo tớ đến trước tượng thần tài. Hai người họ vây quanh tớ, lạnh lùng nhìn chằm chằm. Thấy tớ chần chừ không động đậy, chị Quách Phân bất ngờ đá mạnh vào cẳng chân tớ. Đầu gối tớ mềm nhũn, ngã quỵ xuống đất. Anh ấy rút ra một con dao găm, đặt mũi dao lên cổ tớ. Xem ra mày chắc chắn biết gì rồi. Nếu không bắt đầu nghi thức ngay, tao sẽ cho mày toi luôn. Anh ấy xé toạc lớp ngụy trang, rộng gần giữ khác hẳn bàn nãy.
Nếu đã vậy, tớ cũng chẳng giả vờ nữa, vợ chồng gì nổi cái thứ. Tớ thích anh bao nhiêu, mà anh lại muốn lấy mạng tớ. Dù có chết, tớ cũng không làm nghi thức, giúp anh xua tan tai họa đâu. Nghe vậy, mắt anh ấy đỏ ngầu lên. Anh giơ con dao trong tay, đâm mạnh vào cổ tớ.